anh đã khiến con tim này hóa đá. Anh đã nở vui giấc một đóa hoa. Có những tình sớm muộn phải trả giá cho tất cả những gì mình đã gây ra. Không ai có thể nào mà ngăn cản, đó là quy luật của băng đảng. Trọng hiếu, trọng nghĩa và trọng tình, chỉ giết người mình từng đứt yêu. Niềm tin đánh mất anh em xã đoàn, không còn một ai quan tâm nhìn tới. Âm thầm giải quyết có chơi có chịu, quý trả mối thù lấy lại chợ mới. Quá đủ để hiểu trong cái cuộc chơi, giang hồ đủ thắng đó là cuộc đời.